Dạ alo. Dạ em Minh ạ. Dạ xin lỗi ai đầu dây gì ạ? Mình Thuấn, anh của Linh á, bên công viên heo nước á. Thì sắp tới mình có khai trương á, mà muốn mời Minh qua để tham gia, mà tại mình mời được mấy anh em cũng đông vui lắm, mời Minh tham gia nha. Dạ khi nào vậy anh? Bây giờ luôn á. Bây giờ luôn á. Dạ rồi, vậy để em sắp xếp em chạy qua liền. Ok. Dạ rồi em chào anh. Hello. Chào anh. Hello. Khỏe anh? Khỏe. Dạ. Chào đây. Anh Phú ha. Anh Phú bên công viên heo nước ha. Đợt trước quay đã có anh Phú rồi. Dạ. Nghe nói hôm nay là có gì vui lắm anh? Có khai trương vui lắm. Dạ. Ủa mà nãy anh Thuấn alo em. Có gì hả? Dạ, gọi em chạy qua. Nghe nói đây nhiều cá đẹp rồi, khách mời này đông. Có cá mới về. Dạ. Dạ rồi, vậy giờ mình vô trong chơi ha. Ok. Tới rồi. Dạ chào anh. Em chào anh. Dạ. Chào chị. Dạ. Chào chị. Em. Hôm nay mình tới bên công viên heo nước chơi thì có nước anh Thuấn đó và đại gia đình với lại mấy anh chị khách mời thì nghe nói hôm nay có cái gì vui lắm thì Tấn alo mình á, rủ mình qua chơi. Hôm nay mình chuẩn bị khai trương á, mình sẽ mời Minh đến để mình giới thiệu cái chương trình khai trương của mình. Dạ như vậy là hôm nay là vừa đông vui mà sẽ có những cái gì đó nó khuyến mãi này kia dành cho các bạn đúng không? Đúng rồi. Dạ. Mình sẽ giới thiệu thêm về những người bạn của mình về những lĩnh vực khác nhau á. Dạ. Để cho người chơi dễ tiếp cận hơn với lại cái chàng. Anh là mình giới thiệu đây là Hùng trong team HLC. Cũng là một người rất là có tiếng và uy tín trong làng cá vàng. Còn những cái vấn đề chuyên sâu của các bạn thì mình sẽ nhờ Hùng giúp mình chia sẻ thêm. Ok, bây giờ sẵn có anh Hùng ở đây á, thì giờ em muốn hỏi anh Hùng là quan điểm cá nhân của anh đó là như thế nào là một con cá đẹp anh ha? Sẵn mình ở đây thì ở ngoài kia sẵn có cá đó thì cái đó em sẽ nói. Ok, mình đi ra ngoài kia mình chỉ trực tiếp con cá luôn đi ha. Đúng rồi. Ok nè. Hầu đây ha anh ha. Đúng rồi, hôm này. Hầu này đi, hầu này cá đẹp nè. Ok, bây giờ theo anh đi thì trong đây là con nào là anh lựa một con đẹp để cho anh bắt lên rồi đây, con này. Anh em mình cùng nói chuyện. Đây, rồi. Quan điểm của mình á, tiêu chuẩn của một con cá vàng á là lưng cong. Đây. Lưng cong. Dạ. Và có đủ 4 vây. 4 vây bơi. Đây. 2 vây trước và 2 vây sau. Và góc đuôi cao. Từ trên 45 độ. Là đó đủ tiêu chuẩn của một con cá vàng. Đúng rồi, từ cái đoạn này đến đây. Lên đây nó dựng đứng lên nè. Cái này là tiêu chuẩn của một con cá xúc sắc rồi. Dạ. Còn bình thường là chỉ cần nó xuống đây. Xong rồi nó chỉ lên xéo vậy là cũng đã ok rồi. Đã ok rồi. Là đủ tiêu chuẩn của một con cá vàng rồi. Dạ. Còn những con mà nó đứng lên như vậy á là những con thuộc hàng xúc sắc. Dạ. Rồi ngoài ra còn cái gì nữa không anh? Ngoài ra nữa là cái vấn đề vây hậu. Vây hậu đây, như con này là 2 vây hậu. Vây hậu môn á. Vây hậu môn đúng rồi. Nó có 1 cái hay là 2 cái, vấn đề đó nó không quan trọng lắm. Vì khi mà con cá nó bơi á thì đâu có ai bắt con cá lên coi cái vây hậu môn nó đâu. Theo mình, quan điểm riêng của mình á là chỉ cần cái vấn đề vây hậu nó không có quan trọng lắm. Vâng. Vậy còn cái đầu này kia thì sao anh? Cái đầu nó có quan trọng không ha? Đầu như vậy là tiêu chuẩn rồi. Đầu xù. Cá vàng này chủ yếu là dễ thương mà. Thì đầu nên xù một chút. Cái đầu nó u lên. Đúng rồi, đầu u lên. Mình thích đó hơn. Đúng rồi. Đợt trước em lại quay á thì có gặp Linh mà có gặp anh Phú mà không thấy anh đâu hết, thì không biết lúc đó anh đang bận gì ta? Mình hoạt động ở mảng khác nên mình ở chỗ khác. Với lại chuẩn bị khai trương á nên mình về đây hỗ trợ mấy bạn với lại chia sẻ thêm nhiều thông tin hơn. Thì vậy ok, có anh Thuấn đây thì sẵn cho em hỏi luôn là cái công viên heo nước của mình á, quá trình thành lập nó là được bao lâu rồi? Mà hoạt động chắc được 4 tháng rồi. Là phải trước dịch anh hả?
Đúng rồi, nhưng mà bên thuế trả hồ sơ công ty về thì mới đây thôi, mới trong vòng tháng đây thôi. Nhưng mà nếu mà với cái quá trình làm lập mà khoảng 4 tháng vậy á, mà cái cơ sở vật chất của mình vậy là em thấy là xịn sò quá, chuyên nghiệp anh. Thì mình muốn đầu tư, đã đầu tư cho đáng luôn, chứ đầu tư nữa thì kinh doanh nó không hiệu quả. Coi như là mình làm là mình muốn là làm cho nó đầu tư ngay từ đầu cho nó chuyên nghiệp luôn. Đúng rồi. Ok. Anh thì em thấy cái hồ lớn của mình á, cái hồ trước em đi lên đứng ngay quay á, là như là có cá mới về phải không anh? Đúng rồi, mình bỏ cá mới vô để thay đổi cái view cho nó hấp dẫn hơn. Em thấy cá to hơn. Đúng rồi. Nước cũng trong hơn nữa. Đợt trước thì mình mới set up á, mình set up lại thì nó không, lần trước đánh khoáng, lần này em có đánh khoáng mà nó tan nhanh hơn. Ok, thôi vậy coi mấy con cá anh mới cho vô đi ha. Em thấy có mấy con mới cũng to bự quá anh Thuấn. Đúng rồi. Có con to lắm, hình như con này phải không ta? Đúng rồi, con này cũng to nữa. Và con này cũng to. Nè, con này bự nè, con này cái bụng nó bự quá trời nè. Đúng rồi. Ủa anh Thuấn, như vậy thì em nghe nói là sắp tới là bên mình là khai trương á, thì chắc là sẽ có nhiều những cái chương trình khuyến mãi hay là những cái quà tặng gì đó dành cho các bạn đúng không? Ok, đúng rồi, chắc chắn rồi. Vậy để mình đưa lên giới thiệu cho nó hấp dẫn hơn. Dạ rồi. Chào anh. Ủa em. Linh đây các bạn ha. Thì đợt trước Linh đã xuất hiện trên video của mình rồi. Thì anh Thuấn nói là sắp tới bên mình khai trương thì có nhiều cái chương trình khuyến mãi lắm, thì em có thể chia sẻ với các bạn là những cái chương trình khuyến mãi hay là quà tặng gì sắp tới được không? Dạ, thì hôm khai trương của bên em sẽ là ngày 12 tháng 12. Thì hôm đó bên em cũng dành rất là nhiều ưu đãi và phần quà hấp dẫn cho các lượt khách đến check-in. Thì mỗi lượt khách check-in trên fanpage và Facebook cá nhân á, thì sẽ nhận được một phần quà hấp dẫn, đó chính là 500ml Magic. Ngoài ra thì em cũng đã chuẩn bị một đàn Ranchu F1 rất là dễ thương để dành tặng hôm đó làm event kích cầu cho khách. Thì cái đàn đó nếu mà giá thị trường hàng ngày á nha, thì là dao động khoảng chừng từ 1 triệu đến 1,2 triệu. Nhưng mà đặc biệt vào ngày 12 tháng 12 và kéo dài đến ngày 19 tháng 12 luôn. 12 đến 19. Dạ. Là anh em sẽ sale đồng giá 500.000 một em thôi. Ngoài ra thì tất cả các bên em đều có giảm giá từ 20 đến 30% kể từ ngày hôm nay cho tới ngày 19 tháng 12 luôn. Ủa em như vậy thì khi nào là bên em bắt đầu khai trương ta? Dạ, bên em khai trương chính thức là vào ngày 12 tháng 12. Cái giờ mở cửa bên em là từ mấy giờ đến mấy giờ? Đối với ngày thường là sẽ từ 10 giờ đến 18 giờ 30. Còn mà đối với chủ nhật là từ 10 giờ đến 16 giờ là 4 giờ chiều á. Nghĩa là bắt đầu mở cửa từ 10 giờ sáng hết. Dạ. Còn ngày thường là đến 6 rưỡi tối. Dạ. Ngày chủ nhật thì tới 4 rưỡi chiều. Dạ. Ok, vậy thì để mình chốt các bạn, hình như là khoảng 3-1 đúng không? Dạ. Có nghĩa là thứ nhất là nếu mà ai qua đây check-in đó, Facebook rồi các phương tiện mạng xã hội đó check-in bên công viên heo nước thì sẽ được tặng nửa lít Magic. Dạ. Rồi cái thứ hai nữa là Ranchu F1 thì sẽ được mua với giá tốt là 500.000. 500.000 một con. Cái thứ ba nữa là những cái mặt hàng khác, những con cá big size jumbo khác thì sẽ được giảm giá 20-30%. Vậy là tới 3 cái gọi là 3 cái chương trình khuyến mãi rất là hot đó các bạn ha. Đó thì ngày khai trương là ngày mấy ta? Dạ ngày 12 tháng 12. Ngày 12 tháng 12 các bạn. Nó giống như là Lazada, Shopee á. Dạ đúng rồi. 11 tháng 10, 12 tháng 12 đúng không? Đúng rồi. Đó thì các bạn nhớ tới ngày 12 tháng 12 để tham quan cũng như là mua cá để được hưởng những cái chương trình khuyến mãi này ha. Ủa sao vậy? Sao ngạc nhiên các mình vậy? Thấy mấy con cá mới giờ thấy đẹp quá, em đứng chơi với mấy con cá. Dạ. Ủa anh Phú, sẵn em có anh Phú đây, em hỏi anh Phú cái. Em đi qua mấy cái shop cá đó thì thường em hay hỏi mấy cái shop đó là cái tiêu chuẩn mà chọn những con cá đẹp á của các shop đó, để em sau này em dù em có chơi cá vàng đi thì em sẽ rút kinh nghiệm, em chọn cho mình một con cá thật là đẹp. Thì không biết bên shop của mình á, bên công viên nước của mình đó thì cái tiêu chuẩn mà một con cá vàng đẹp của bên mình là như thế nào ạ? Thì theo hiện tại á, cái tiêu chuẩn bên shop mình đó là tiêu chuẩn mà cá mà khách chọn đó là cái tiêu chuẩn. Coi như là khách qua mà khách thấy con cá đẹp thì là mình sẽ giới thiệu cho khách những cái dòng cá mà nó đẹp
giống như vậy. Đúng rồi đó chứ nó theo dạng giống như vậy nè. Mình sẽ ví dụ như là khách hàng mà cần những cái ý kiến giống như là tiêu chuẩn mà cơ bản nhất của con cá nó là như thế nào, thì ok mình chia sẻ cho khách hàng. Nhưng mà khi mà cái sự lựa chọn của khách hàng á, tại vì tiền là tiền của khách mà, với lại cái giống như là thú vui thì thú vui của khách luôn, thì tất nhiên là phải là khách nhìn ưng mắt nhất thì là đó là cái tiêu chuẩn của khách chọn thôi, chứ mình cũng không có thể nào mình ép khách được hết. Với lại mục tiêu bên mình đó là giới thiệu rộng rãi cá vàng cho tất cả mọi người, kiểu như là nhiều dạng khách hàng khác nhau, thì họ sẽ có những cái ý thích giống như là mỗi người thì sẽ mỗi có người một cái gu nữa. Đúng rồi, cho nên là mình không thể nào là khách nào tới mình cũng phải là body short, phải là đầu bự, phải là nanh nọng này kia, thì giờ khách nói tôi thích con cá tròn quay, không phải con cá dài thòn vậy đó thì sao? Không lẽ mình không được bán đúng rồi sao? Bên ví dụ như bên em đi ha, bên cá chân mồi bên em thì cũng có body short, nhưng mà không phải ai cũng thích những cái con cá body short đó. Đúng đó, người ta thích lon là sao, ta không thích short. Đó thì mình không thể nào mình ép tôi thích short và bạn cũng phải thích short. Đúng rồi. Đúng không? Ý đúng là như vậy đúng chính xác. Chú tâm là về dịch vụ ở đây là giống như là khách hàng chỉ tới tìm được một cái con cá ưa thích, rồi chọn nó về để ngắm thôi, chứ không phải là bên mình sẽ anh chơi con cá này là anh phải làm dàn lọc nè, kỹ càng nè, rồi anh phải tháo lắng ra, anh rửa phân nè, rồi anh cho cá ăn đúng giờ hay sao đó. Thì ở đây mình sẽ lo hết. Khách về chỉ việc giống như là nuôi một cái thú vui đó thì chỉ quăng cho ăn bình thường thôi, rồi không mà chăm sóc này kia, nếu như muốn cần thì bên mình vẫn có dịch vụ chăm sóc full service luôn. Đúng, full service như là. Nhưng mà ví dụ như khi mà bên khách mà muốn ví dụ như về cách nuôi cá đi thì bên anh vẫn tư vấn cho khách. Đúng, hay chính là xác. cá lỡ bị bệnh hay như thế nào đó thì anh vẫn hỗ trợ. Ví dụ như hỗ trợ từ xa, hoặc là mình sẽ lại mình xem con cá, như nếu mà nặng thì mình sẽ lại mình hỗ trợ mình trị bệnh cho con cá. Đúng rồi, bên mình vừa có bác sĩ riêng cho cá nè, vừa có dịch vụ chăm sóc, dịch vụ set up hồ, nói chung là tất cả hết. Thì đã nói rồi là mình là người phục vụ khách hàng, thì khách hàng có nhu cầu nào mình sẽ đáp ứng được cái nhu cầu đó, chứ không phải là mình sẽ người hướng dẫn rồi bắt khách làm. Thôi giờ mình đi vô trong mình coi tiếp mấy cái hồ anh ha. Ủa anh, em thấy đợt trước hình như em quay với bé Linh là đâu có hai cái tăng này đâu phải không ta? Đợt trước là mới đem về chưa có set up xong cho nên chưa có chạy nước. Hai cái tăng này là 500 lít ha? Cũng 500 lít luôn, giống như mấy kia luôn. Này là tăng này là mình nuôi cá gì ta? Hiện tại cũng là Ranchu Indo, nhưng mà cái size nó tầm 2 ngón rưỡi thôi. Là size cũng đúng rồi, nhỏ. Đúng rồi. Thì hiện tại mình cũng đang giãn cá ra, có hồ để mình giãn cá ra cho nó bớt như là mình chia bớt cá ra để không tập trung vô một hồ. Lỡ mà ví dụ như mà nó có cái gì đó thì nó cũng không có lay. Đúng rồi. Với lại đỡ quá tải cho cái phần lọc cho từng hồ thì cái nước nó sẽ ổn định hơn. Ủa anh Phú, vậy cho em hỏi cái trên kênh YouTube của em á thì em thấy một số những cái bạn vô comment á là giống như là kiểu phốt hay là tố hay gì đó, thì là nói là bên công viên heo nước á là chặn hay là block những cái bạn nào mà vô Facebook của mình comment hay là bình luận gì đó. Thì không biết cái điều này là có hay không anh, mà nếu có thì tại sao lại như vậy? Thì cái đợt đó theo mình thấy là đợt đó mấy cái comment mà nói như vậy á thì nó thường là có cái tương tác xấu, nó ảnh hưởng tới cái trang của mình. Nó ở đây giống như là cũng có nhiều Facebook vô nói là sao ta, nói giống như là vô góp ý cũng bị chặn, hay là mới vô like cũng bị chặn. Thì ở đây thì gọi là mình cảm nhận đó là cái tương tác xấu. Giống như là cũng có những người mà dùng đúng cái từ góp ý á, thì họ inbox thẳng vô cho bên mình. Anh thấy là em nên cột cá lại, cột cái bịch cá lại như thế nào đó và dán bằng keo, hay là giống như là khi mà em đăng cái bài lên mạng em nên vậy. Thì bên mình luôn là raw mindset mà. Cứ cái gì đó hay là mình tiếp thu thôi. Còn có những người mà giống như là không thật sự không phải là góp ý, mà họ chỉ giống như là bên đây nè phốt nhiều lắm, bên đây nè bán mắc, giá cá xấu mà bán giá mắc nữa, mà mình tự hỏi là cái đó gọi là góp ý là sao? Giống như vô là để ép buộc mình là bán cá xấu mà giá mắc, chứ không phải là góp ý cá bên bạn coi lại cái giá hay là sao. Tại vì bên mình có một phần định giá hết rồi, mình đăng lên là nó có đã được kiểm nghiệm hết rồi và biết được cái tầm giá đó là phù hợp. Cho nên là những cái gì mà góp ý á, thì cứ nói inbox thẳng với bên mình hay sao đó, chứ đừng có mà comment
trên mạng rồi nói này nói kia thì mình cảm giác tương tác xấu là mình chặn thôi. Chứ bây giờ không lẽ mình vô mình đôi co hay là bạn ơi cá bên mình không có xấu đâu, cá bên mình giá rẻ mà. Không, nếu mà ví dụ em mở một cái cửa hàng ra đi em kinh doanh không phải cá hay là em kinh doanh bất cứ cái gì khác, mà ví dụ như mà có khách mà lại đứng trong cửa hàng của mình mà nói ví dụ như đây bán đồ mắc mà giá cao quá thì đúng rồi, mình nghe mình cũng buồn. Thực ra thì nếu mà tại vì cái người mà vô mà đã nói như vậy rồi là có nghĩa là họ đã không có muốn mua rồi, là họ nó vô không kiểu kiếm chuyện với mình. Mình thì buồn chỉ có một phần thôi, nhưng mà phần thứ hai là mình cũng tiếc ở đây là giống như là họ chưa được trải nghiệm cái dịch vụ của bên mình, họ chưa có được nhận được cái dịch vụ đó mà họ đã nghĩ nó ngay từ đầu rồi. Giống như là em đi ăn một cái tô phở đi, mới vô nghe tô phở 100.000, thôi mắc quá đi ra, nhưng mà có người nghe 100.000 hay gì đó họ nói ăn thử rồi coi sao, họ vẫn cố gắng làm sao có 100.000 vô họ ăn tô phở, ăn xong rồi mới nói xuất sắc, xứng đáng với tầm giá. Vậy thì sao gọi là mắc được? Tại vì từ đó tới giờ họ chưa ăn một cái tô phở nào ngon như vậy, mà họ có thể cảm nhận là cái kỳ vọng của họ là tô phở này nó chẳng ngon vừa thôi, mà ai ngờ có 100.000 mà có bò wagyu, có Kobe, có này kia, toàn là những cái nguyên liệu tốt không à, thì như vậy làm sao gọi là mắc được. Em hiểu. Với lại em bữa đó mình có đính một cái comment ở trên YouTube của Dương á, là chưa bao giờ bị phốt bởi khách hàng. Thì cũng hình như cũng có một cái comment nói là có qua rồi này kia là thấy dịch vụ không tốt hay là sao đó, thì mình cũng mới hỏi lại là bằng chứng làm sao để biết, tại vì khách hàng nào qua bên mình xong nó cũng có những cái bằng chứng như là hình mình chụp và cũng chốt cá được. Đúng rồi, chụp với lại khách. Đúng rồi, bên mình luôn là như vậy để có bằng chứng. Giống như là ví dụ như khách hàng nó về đi mang con cá về, người ta khen đẹp, hỏi mua từ đâu, nó mua từ công viên heo nước, mà giờ ta hỏi đâu mày mua hồi nào, không có bằng chứng gì hết trơn. Giống như là đi mua mà lắm la lắm lét thì ai mà muốn, ai mà thích. Nhưng mà mua và được chụp chung với những thành viên của cái công viên heo nước thì họ giống như là hãnh diện hơn nữa. Thì luôn luôn là có bằng chứng hoặc là có này kia, khách hàng nói chung là có những cái feedback tốt thật sự, chứ cũng không phải là mình luôn loại những cái feedback xấu, mà là mình đã tiếp thu rồi. Cái tăng này là cá dao động giá khoảng bao nhiêu anh ha? Thì ở đây là mình đang để dòng cá là từ khoảng 1,5 triệu cho tới 3 triệu. Thì nó sẽ dao động tùy từng con. Không phải mình báo giá đại đâu, mà là tại vì mình đã check giá rồi. Và cái con mình có một cái trang web là cávàng.com.vn đó. Cái trang web cávàng.com.vn. Đúng rồi. Trang web đó là của bên mình luôn. Thì cá là mỗi con hình ảnh mình chụp đầy đủ về nó và có cái giá đàng hoàng ở trên đó. Cái trên đó là mỗi con là đều có giá và hình ảnh của con đó luôn. Cụ thể luôn, chính xác luôn. Nếu ví dụ như mà như vậy thì rất là tiện nha. Tại vì ví dụ như mà em đi những cái group khác đi, về cá đi, mà cá thường mấy bạn up cái video clip đó hay là cái hình lên, xong rồi cái mình hỏi giá bao nhiêu, cái là inbox thì nó sẽ hơi bất tiện chút xíu. Cái điều đó thì không vấn đề gì, nhưng mà nó hơi bất tiện cho khách chút. Mà giờ mình có cái web mình lên mình tự thoải mái, mình tự bản thân mình coi giá luôn thì nó thoải mái hơn. Đúng rồi, chính xác. Với lại một phần nữa, ví dụ khách lựa chọn được một cái con cá đẹp như vậy á, thì cái giá trị của nó thực tế ở trên đó nó đã thể hiện sẵn rồi. Khách kiểu giống như là cũng bạn của khách đến chơi nhà hay là này kia cũng biết được là con cá đó nó như vậy, chứ không phải là mình mua con cá rồi ủa con cá mày mua nhiêu vậy? 5 triệu. Sao mày? Tao đi hỏi inbox toàn cá 500.000 không. Thì giờ nó này mày lên web đi. Đúng con cá của tao 5 triệu đó, vậy thôi. Chị đang chụp hình đó chị? Dạ chào anh. Chào các bạn ha, đây là chị Châu, là một thành viên ở bên công viên heo nước các bạn ha. Thôi bây giờ mình đi ra bên ngoài đi ha, tại vì ở đây hai bên ta đang xây nhà ồn quá. Đi ra bên ngoài nói chuyện đi ha. Ví dụ như cái tiêu chí á, mà mình đi chọn mấy cái shop mà để mình mua cá á, thì các bạn sẽ như thế nào? Như bây giờ mình chia sẻ riêng cá nhân mình đi, thì việc đầu tiên á, ví dụ như mình thấy tới mấy cái shop á, mà hay bị khách phốt hoặc là phốt khách, cái việc đầu tiên chắc chắn mình sẽ né. Nhưng riêng có một số shop á, mà bị các seller
hay là bị các shop khác cạnh tranh á, là người ta phốt á, mà nhưng cái lượng khách đến cũng tăng đều đều. Đó thì mình có nên xem lại không, hay là mình có tò mò không, và mình có đặt ra câu hỏi là mình có nên tới cái shop đó để tham khảo hoặc là xem như thế nào. Để chi tiết rõ hơn á, thì mình sẽ để cho anh Thuấn chia sẻ cho các bạn rõ hơn. Ok chị. Chị Linh đúng không? Dạ đúng rồi anh. Hình như là em có Facebook chị là chị là Nguyễn Thị Linh đúng không? Dạ Facebook của em là Nguyễn Thị Linh. Hình như chị là nãy anh Thuấn giới thiệu đó là chị rất là rành những cái về như là bác sĩ của cá vàng vậy đó. Không, em có hỏi với chị là về mấy cái thuốc á. Dạ em thì chuyên bán các phụ kiện chế phẩm sinh học dành cho cá, như là khoáng, vitamin C, xử lý nước, thuốc trị bệnh cho cá vàng của mình. Bây giờ thì sẵn có chị bác sĩ đây thì mình cũng muốn hỏi một chút xíu, đó là ví dụ như em thấy trong thời gian này á chị, thì thời tiết nó cũng hơi se lạnh và cũng đôi khi có mưa, thì đó cũng đó là một cái điều kiện lý tưởng mà để cho những cái mầm bệnh nó phát triển á. Thì đối với những con cá vàng này của mình á, thì mình có thể là mình sẽ phòng bệnh như thế nào cho đúng cách trong cái giao mùa này chị ha? Phòng bệnh á thì với một cái thời tiết mà nhiệt độ lạnh như vậy, độ ẩm thấp á, thì nó rất là dễ xảy ra cái bệnh nấm trắng, lại bệnh nấm mang. Thì phòng bệnh ở đây á là cái lượng mà đầu tiên là thức ăn. Mình cần phải cho cá ăn ít lại. Tại vì khi mà thời tiết lạnh á, cá nó sẽ khó tiêu. Hệ tiêu hóa của cá vàng mình á nó cũng kém. Thì mình cho cá ăn ít lại thì cái lượng thải ít lại, thì chất lượng nước của mình á nó cũng đỡ được cái phần nào. Đỡ dơ. Dạ. Thì chăm cá trong cái mùa này á là mình hạn chế cho ăn trùng chỉ lại. Trùng chỉ thì nó không có sạch, nó có mầm bệnh. Rồi mình thay nước thì tầm 3 đến 4 ngày mình thay một lần, thay 50%. Để mà phòng bệnh cho cá thì mình có thể thêm một ít muối. Nhưng mà đối với khi mà mình muốn phòng bệnh nha, chứ không phải là mình sử dụng thường xuyên được đâu. Tại vì nếu mà sử dụng muối thường xuyên á là cá bị lờn. Khi mà cá bệnh tắt ra mình thuốc mình sử dụng muối luôn á thì nó sẽ bị lờn, nó không còn tác dụng mấy nữa. Đúng rồi. Đó thì đó là về thức ăn. Với lại khi mà nhiệt độ lạnh như vậy á, nó sẽ thường xảy ra những cái hồ ngoài trời, hồ trong nhà cũng có tình trạng đó là tụt pH. Thì sẵn đây á là Linh hướng dẫn là cách xử lý khi mà hồ tụt pH luôn. Thì khi mà hồ tụt pH á, là hiện tượng đầu tiên á, là những con cá của mình á là nó sẽ là nó lơ lửng luôn, nó đờ hết và nó bong nhớt ra. Nặng hơn, trầm trọng hơn á là cá của mình á là nó sẽ bị bào mòn thân vảy, nó bị hơi khô xíu. Thì lúc này á là mình sẽ dùng cái thau chứa nước mà pH 7 đã khử clo, cho một ít muối thôi nha, một ít muối thôi đó, rồi mình chuyển cá ra thau mình dưỡng từ 6 đến 8 tiếng, tách riêng ra. Thì hồ lúc này á là mình sẽ xử lý bằng cách đó là thay 80% và mình sử dụng san hô để mình tăng pH lên. Đó. Thì nếu mà hồ của mình á vật liệu lọc ngăn lắng rồi, đã lâu rồi chưa có vệ sinh á, thì sẵn đây á mình vệ sinh luôn. Đó. Thì đó là cách mình lấy nước trong hồ mình vệ sinh luôn để nó không bị mất vi sinh. Dạ đúng rồi. Với lại khi mà vệ sinh xong mình cũng bổ sung lại. Vi sinh lại. Bổ sung vi sinh lại. Thì khi mà đã test pH ổn định rồi á thì mình thả cặp cái bơi trong vòng 2 tiếng. Khi mà trong hồ đó test cá nước. Bơi đúng rồi để test nước. Bơi ổn định rồi mình mới thả số lượng cá còn lại để tránh tình trạng mà sốc nước. Thế vậy những cái điều mà chị Linh chia sẻ nãy á, thì nó rất là cơ bản đó, nhưng mà không phải là các bạn nào cũng nắm được. Các bạn mới chơi thì đó thì các bạn chưa có nắm được, thì qua đây thì cũng cảm ơn chị Linh đã chia sẻ những cái kinh nghiệm thực tế để các bạn có thể biết là cách để xử lý cá phòng bệnh trong cái giao mùa này ha. Cảm ơn chị Linh rất là nhiều. Dạ cảm ơn anh. Nay thì hiện qua chơi cái anh Thuấn anh kêu Linh ơi anh có bánh kẹo cái tủ lạnh qua đi, qua xong rồi đó dính luôn. Bữa nay cũng phải làm giống như là quán cà phê vậy đó, tủ lạnh rồi nước rồi ghế rồi đủ thứ nhạc này kia đầy đủ hết. Rồi cảm ơn chị Linh rất là nhiều. Cảm ơn anh.
còn hai anh em nữa là anh em đó chuyên về vận chuyển cá từ các nước về đây và cũng từ Việt Nam mình đi các nước xuất nhập khẩu. Đúng rồi. Thì đó là anh Khương, là anh chuyên phụ trách là chuyển cá từ Việt Nam đi, và anh Việt là anh chuyên phụ trách là chuyển cá từ các nước về Việt Nam. Nhưng mà hai đó ở đây, hai nó hôm nay là có một số sự cố đặc biệt nên không ghé được, nhưng mà mình sẽ để info ở dưới cuối clip hoặc là ở dưới phần comment. Thì anh Thức, giờ anh Thức có thể chia sẻ rõ hơn về những cái mà nãy chị Châu nói được không? Thì như nãy Châu có nói là shop mình bị phốt khá là nhiều. Có lẽ là nhiều nhất trong giới cá vàng luôn á. Nhưng mà ngược lại thì shop mình cũng là một trong những shop hiếm hoi chưa từng bị khách hàng phốt, hay là cũng là chưa từng bị bạn bè hay là đối tác gì mà phản ánh bất kỳ vấn đề gì. Thì đó là một cái điểm cộng rất lớn cho shop mình. Thì cái này là một câu chuyện rất dài. Đi về những cái ngày đầu tiên mà mình mới bắt đầu đăng những cá đầu tiên lên bán á, thì có những shop vô nói là mình không biết cách bán, mình không biết con cá này giá trị nhiêu, rồi xong rồi mình mới nói lên ý kiến của mình là shop mình có đường đi riêng, có cái cách bán của riêng mình. Thì nhờ cái câu đó mà rất nhiều shop và những cái người chơi mà thân cận với shop đó thì mới mỗi ngày tạo cho mình một bài post trên các hội nhóm khác nhau. Thì đó cứ kéo dài cho đến tận bây giờ luôn. Đúng rồi. Thay vì những shop đó thì ra mặt hoài thấy cũng kỳ, nên bây giờ thay vì dùng chính nick thì dùng nick ảo. Thì nhưng mà thật sự cũng có cái mặt mình buồn mà cũng có mặt vui, là cũng có thể nhờ những bài post đó mà shop mình trở nên khá nổi tiếng. Đúng rồi. Em khi mà lựa những cái group mà cá vàng á, em cũng có quay cho cái nơi khác. Đó thì em lựa với cá vàng thì dạo gần đây em thấy toàn là công viên heo nước không rất là nhiều công viên heo nước. Thì có khi mà tạo một bài post lên thì rất nhiều shop hay là những người chơi mới, những người chơi thân cận thì có cái nhìn không tốt về shop mình. Nhưng mà bù lại thì cũng có những người vào tìm hiểu coi tại sao shop mình lại bị nói như vậy. Thì có những người tìm hiểu, có những người tới nơi tìm hiểu luôn. Thì vô tình những người tới nơi tìm hiểu là những khách hàng thân thiết bên mình bây giờ luôn. Như là họ có cái chính kiến, họ không có bị người ta nói nghe lời này kia. Đúng rồi. Họ muốn thực tế người ta tự tìm hiểu. Đúng rồi. Cái lời đồn là có đúng sự thật hay không. Đúng rồi. Họ đến họ trải nghiệm và họ thấy sao bên đây ngược hoàn toàn lại với những cái post mà trên mạng. Thì mình cũng thấy rất là hay về chuyện đó. Riêng về mảng cá vàng thì đúng là chưa bị phốt, nhưng mà xưa giờ các mảng khác mà mình kinh doanh á thì cái tên tuổi mình cũng chưa bao giờ bị phốt bởi bất kỳ một người nào hay là shop nào. Thì em nghe anh Tuấn chia sẻ thì em cũng thấy là nó cũng có lý anh Tuấn. Tại vì trên cái kênh của em á thì cái video clip trước mà Linh quay với em á thì em cũng có thấy một số những cái bạn mà vô comment. Thì em có vô cũng tò mò là mình vô mình coi những cái nick của những bạn đó thì nó cũng không có thông tin gì kia nó rõ ràng. Đó thì quay lại em Tuấn nói thì nó cũng có những cái điều nó hợp lý. Thì đại đa số những người ghét mình là những seller, và một phần rất ít là những bạn mới chơi và để những cái bài post đó bị cuốn theo những bài post đó, nên người ta mặc định trong đầu người ta là cái hình ảnh xấu như vậy, người ta cứ đi đâu người ta cũng nói cái chuyện đó, nhưng mà điều đó là không có thực tế. Dẫn chứng gọn nhất là shop mình khi mà khách hàng tới á, thì luôn mình check in và lưu lại info khách hàng để sinh nhật khách là mình tặng quà. Tặng quà tri ân. Rất là hay. Đúng rồi. Và mình cũng lưu lại các info của con cá mình bán cho khách hàng để mình thu thập dữ liệu, sau này mình sẽ biết cái ít. Đúng rồi, và chăm sóc khách hàng đó. Thì ví dụ là
cái trang YouTube trước mà Minh đăng á, thì nó tồn tại được cỡ 5 ngày thì mình có ghim cái dòng lên là mình chưa từng bị khách phốt. Thì ngay sau ngày hôm đó là có một người tự nhận là khách comment vô tôi là khách, tôi là nạn nhân bên đây á. Thì mình mới hỏi ủa vậy bạn kể lại chi tiết đi, kêu thì bên đó là không kể được. Thì tại vì mình rất là tự tin và cái dịch vụ bên mình là rất tốt, nên khách không thể nào mà gọi là có một cái nhìn xấu về mình nếu mà đã đến trực tiếp. Có nghĩa là nếu mà đã đến đây rồi thì là mình trao đổi với khách, mình tư vấn khách rất là ok. Đúng rồi. Có nghĩa là khách mà sau khi mà ra về thì rất là khó mà phàn nàn. Đúng rồi. Sau đó tại đặc biệt là giá thì mình hay bị nói là bán mắc này nọ, nhưng mà có một cái thực tế là xưa từ lúc mình bán con cá đầu tiên đến giờ á, là những cái bài đăng là ví dụ mình đăng con cá 3 triệu nhưng mà mình chưa bao giờ bán con cá đó giá 3 triệu. Mình chỉ bán tầm 2,5 triệu 2 triệu lúc nào thôi. cũng có giảm giá hết. Đúng rồi, tại những cái mảng kinh doanh khác của mình cũng áp dụng cái cách này. Cũng nhiều người tại sao hỏi ủa sao thằng Thuấn bán lúc nào cũng được giá cao như vậy mà nó bán đều mới đăng lên là bán. Thì có một cái mảng phía sau đó là một sản phẩm mà shop này bán 15 triệu, shop kia bán 19 triệu thì mình sẽ lấy theo giá 19 triệu, nhưng mà thực sự mình bán chỉ là 14, 13 triệu thôi. Cái đó là những cái mảng kinh doanh khác của mình. Nên cái lượng bán mình rất là tốt, và mình cũng tạo cho khách hàng một cái sự thoải mái và một cái gọi là sự yêu mến đó. Ví dụ giống như mình tưởng tượng mình đi ra ngoài mình mua một chiếc xe đi, mình biết giá niêm yết là 40 triệu nhưng mà tới nơi mình chỉ cần trả 33, 34 triệu, mình cực kỳ thích. Mình cảm giác như mình lời á, mình cũng muốn quay lại mua hoài, thì mình muốn tạo cho khách hàng một cái cảm giác đó. Nên cái chuyện bán mắc thì mình tự tin là không có chuyện đó. Chà, em thấy anh Thuấn chia sẻ vậy là em cũng hình dung được là em nghĩ là khi mà mình chơi cá đó là mình chỉ chơi cá dưỡng tâm thôi, mà không ngờ là trong cái nội bộ cái giới cá vàng nó cũng có nhiều những cái phức tạp, những cái mảng tối quá anh ha. Đúng rồi, thì về vấn đề phe phái thì cũng thể hiện ra một phần nào đó về cách chơi và cũng là cách buôn bán của mỗi người. Mình thấy đại đa số những người chơi cá vàng người ta muốn chơi theo cái tiêu chuẩn gọi là so kè với nhau á. Thì mình thấy người ta cứ mãi tìm theo cái gọi là so kè, còn mình muốn thoải mái trong mọi việc, thoải mái khách hàng tới là chọn cá là ý khách này nọ. Mình nói chung là mình tập trung vào chăm sóc khách hàng hơn là tập trung vào quá nhiều về con cá. Nên nhiều người đã nói mình không có chuyên môn này nọ, nhưng mà ra giống như là mình bán tô hủ tiếu đi, nhưng mà mình đưa vô nhà hàng nó sẽ khác với ngồi lề đường. Mình muốn kiểu như mình muốn trọn vẹn cái dịch vụ của mình, đưa đến cá cho những người không biết chơi càng nhiều càng tốt, chứ mình không muốn so kè con cá để đi thi này nọ, đúng không? Nhưng mà ví dụ như một con cá mà có thể là mình thấy đẹp nhưng mà chưa chắc gì cái đối phương thấy đẹp. Đúng rồi, đó. Chính xác. Hoặc là ngược lại, có thể mình thấy con cá nó không đẹp nhưng mà người ta lại thích. Đúng rồi. Đó. Thì mình cũng không thể là mình đưa cho người ta vô cái khuôn của mình được, và ngược lại. Chính xác. Tại nội trong nhà mình là có 5 người, mà 5 người mỗi người lại thích gu cá khác nhau, và bạn bè mình chơi cũng là mỗi người mỗi gu khác nhau. Nên để yêu cầu khách mà học theo cái gu của mình là gần như không thể. Mình muốn khách là có một cái sự lựa chọn của khách để cho đến với cái vàng một cái thoải mái nhất. Và cái quan trọng nhất là mình biết có nhiều người là đến với một cái môn chơi mới này người ta sẽ rất là ngại ngùng, nên mình mới làm ra cái dịch vụ này để cho người khách đến người ta thấy thoải mái, người ta có thể đến mà người ta không mua cũng được, người ta sẽ đến người ta nghiên cứu về con cá này. Chính xác. Người ta sẽ có tủ lạnh thì có quán nước. Đúng rồi, mình sẽ để cho người chơi có thời gian để cảm nhận về con cá, để người ta quyết định là có nên mang con cá này về nhà không. Chứ mình không muốn người chơi mới vô phải đập đầu vô mua con cá mắc tiền liền, thì nó cũng rất là khó để người ta chấp nhận chuyện đó. Nên mình muốn đưa cái dịch vụ vô con cá càng nhiều càng tốt. Đúng lại là vẫn là mang đến cái sự thoải mái nhất cho chính xác người chơi. Đúng rồi, tại có nhiều khách đó đến lần đầu không mua nhưng mà lần sau đến mua 12, 13 triệu, chuyện bình thường luôn. Có nghĩa người ta đến người ta cảm nhận cá, mà
người ta về nhà xong thời gian người ta mới thấy con cá này cũng hay đó, mình về nghiên cứu sao đó. Thì hôm nay em đến với công viên heo nước á, được gặp đại gia đình của mình cũng như là các anh chị khách mời rất là vui ha. Nãy giờ đã trao đổi, chia sẻ được rất là nhiều những cái tâm tư nguyện vọng đó của bên công viên heo nước. Thì ok, bây giờ mình sẽ chốt lại là tuần sau đúng không? Tuần sau là 12. Dạ, là 12 tháng 12 là bên công viên heo nước sẽ khai trương. Dạ, công viên heo nước vào ngày 12 tháng 12 sẽ chính thức khai trương. Giờ mở cửa bên em là từ 10 giờ cho tới 16 giờ 30 là vào ngày Chủ nhật. Còn ngày thường là từ 10 giờ cho tới 18 giờ 30. Thì em mong là tất cả mọi người sẽ tới chung vui cùng với nhà em. Ok, như vậy là cái video của mình đã nãy giờ rất là dài rồi ha. Thì mình sẽ kết cái video tại đây. Đó, bên dưới cái clip của mình có một cái nút đăng ký, subscribe để các bạn, và một cái chuông để phát sinh. Nếu các bạn thích cái clip của mình, bấm vào cái nút đăng ký cũng như là cái chuông, ủng hộ cho mình động lực ra những cái video hài hước cho các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye.